Thanh bì thảo mã, thiên dung điều luyện. Nếu bạn hỏi về thượng cửu lưu, tôi không thể tiết lộ quá nhiều. Nhưng nếu bạn muốn biết hạ cửu lưu là gì, hãy lắng nghe câu chuyện giang hồ của tôi. Tập trước kể về cuộc trò chuyện với mỹ nữ Tiểu Văn. Tôi đã biết cô ấy chính là vệ sĩ bên cạnh Dũng Thúc. Hơn nữa, cô ấy còn thuộc về Lan Hoa Môn trong Hạ Bát Môn. Nhưng cô ấy lại chẳng hề hay biết gì về Lan Hoa Môn. Đúng lúc chúng tôi định đi ăn đồ nướng ở vỉa hè, thì Dũng Thúc đến đại lão giang hồ này lại muốn đi cùng chúng tôi. Đám trẻ các cậu định ra ngoài uống rượu à? Lão già này có thể đi góp vui được không? Mọi người nghe Dũng Thúc muốn đi uống rượu cùng, ai nấy đều phấn khích tột độ. Chuyện này mà đồn ra ngoài, sau này ai chẳng phải nể mặt họ vài phần. Dũng Thúc đã muốn đến thì nhất định phải vào tử lầu đặt phòng bao thôi. Tôi cũng chỉ là không ngủ được nên muốn góp vui. Địa điểm không quan trọng, cứ đến chỗ lão Hải đi. Ở đâu cũng vậy cả thôi. Suốt cả quãng đường, lưng của mọi người khi đi bộ chưa bao giờ thẳng đến thế. Tôi biết Dũng Thúc ra ngoài hoàn toàn là để chống lưng cho chúng tôi. Dũng Thúc ngồi được nửa tiếng thấy hơi mệt nên về trước. Đúng lúc cả đám đang uống say sưa thì Đại Hoa cầm theo dụng cụ dẫn theo một nhóm người đến hàng đồ nướng tìm tôi. Tôi biết đây là đến để phục thù. Biểu ca đưa Tiểu Văn đi đi. Biểu ca lập tức phản ứng lại ngay, biết đám người Đại Hoa nhắm vào tôi. Nhưng những người có mặt đều bị khí thế của nhóm Đại Hoa trấn áp. Chỉ có Tiểu Văn vẫn thản nhiên ngồi trên ghế, không biết cô ấy đang lấy thứ gì. Tôi đập vỡ chai rượu trong tay rồi bước ra. Ban có đầu nợ có chủ. Chuyện này không liên quan đến bạn tôi, hãy để họ đi. Anh Tinh chính là thằng danh này. Người gọi là Tinh ca này cao 1m95, thân hình vạm vỡ như một con bê. Nhìn qua là biết một mình hắn có thể xử cả đám chúng tôi. Không nói nhảm nữa, có chuyện gì Tinh ca tôi gánh hết. Đại Hoa cùng nhóm người 5 đồ chơi tiến về phía chúng tôi. Tôi lập tức quay đầu nhìn Tiểu Văn. Chị Văn, đi cùng họ đi. Biểu ca lôi chị Văn đi đi. Hôm nay Dũng Thúc vì ai mà đến đây ngồi nửa tiếng đồng hồ. Trong lòng các người đều rõ. Các người có thể đi, nhưng chỉ cần hôm nay Trương Chí Thành này chưa bay màu, các người sẽ bỏ lỡ một cơ hội để đứng vững gót chân ở đây. Câu nói này của Tiểu Văn như một liều thuốc kích thích tiêm vào cơ thể mỗi người. Mọi người vốn còn sợ hãi đều đập vỡ vỏ chai. Đều là hai vai gánh một cái đầu, sợ cái quái gì. Dứt lời, trận chiến 6-20 còn chưa bắt đầu đã nhanh chóng kết thúc. Số người ít, lại không có dụng cụ nên chúng tôi hoàn toàn không đánh lại. Đại Hoa dẫm lên đầu tôi, khinh bỉ nói, chẳng phải mày ghê gớm lắm sao? Hủy hoại khuôn mặt của tao, xem hôm nay tao xử đẹp mày thế nào. Đại Hoa nói xong, ngẩng đầu nhìn Tiểu Văn đang ngồi bên cạnh. Tiểu Văn à, anh gọi em đi chơi mấy lần em đều không ra, vậy mà lại đi ăn vỉa hè với loại rác rưởi này. Tiểu Văn không hề trả lời lời của Đại Hoa, chỉ lạnh lùng hư một tiếng. Đại Hoa như bị chọc giận, giơ gậy định làm phế đôi chân của tôi. Ngay trong khoảnh khắc nghìn cân treo sợi tóc ấy, một tiếng ho của lão Hải đã cắt ngang hành động của Đại Hoa. Ai ăn cơm ở chỗ tôi thì đều là khách của tôi. Đến mức này là được rồi. Cút đi, ông tính là cái thá gì? Tin hay không tôi đập nát luôn cái quán của ông. Đại Hoa vừa nói xong, vỏ chai của lão Hải đã trực tiếp đập thẳng vào đầu hắn. Đồ chết tiệt, cái đồ tồi tệ này. Câu chửi này của lão Hải nghe rất đanh thép. Đại Hoa cậy đông người định lao lên làm tới, nhưng lập tức bị Đại Hưng cản lại. Này bạn, xin hỏi cho tiện, thằng nhóc này hôm nay làm em trai tôi bị thương. Mối thù này không trả, sau này tôi không lãnh đạo được anh em nữa. Bàn ghế bị hỏng tôi sẽ bồi thường theo giá. Cậu cũng ở thôn Kim Quất phải không? Tôi với Tống Thiên Tứ ở thôn cậu còn là bạn đấy. Cậu có thể gọi Lạ Tùng đến, xem ông ta có dám gây chuyện ở chỗ của tôi không. Thật sự không nể mặt chút nào sao? Lão Hải không hề trả lời câu hỏi của Đại Hưng, lấy từ trong túi ra một điếu thuốc song hỉ rồi châm lửa. Cậu là đại ca cô đấy, phải không? Nếu cậu muốn xử lý thằng nhóc này rồi bỏ trốn thì đêm nay tùy cậu. Nhưng nếu cậu vẫn muốn ở đây kiếm miếng cơm ăn thì tôi khuyên cậu nên rời đi ngay. Tôi mở cửa làm ăn, họ là khách của tôi. Cậu đánh họ chính là tát vào mặt tôi. Mẹ kiếp, dân địa phương thì sao? Dân địa phương thì ngon lắm à, anh em tụi tao không phải dạng vừa đâu. Nghe tiếng Đại Hoa la hét bên cạnh, Lão Hải đến mí mắt cũng chẳng thèm động đậy. Muốn so đông người hay so nhiều tiền? Đại Hoa định nói tiếp, nhưng bị Đại Hưng mắng ngược lại. Được, tôi nể mặt ông lần này. Nó ăn cơm ở đây tôi không động vào nó. Chỉ cần nó thanh toán tiền rồi đi, tôi sẽ xử nó ngay. Anh em tôi thứ khác không có chứ thời gian thì đầy. Lão Hải thấy Đại Hoa vẫn chưa hiểu ý trong lời nói của mình,
liền rút chiếc Nokia ra bấm một số điện thoại. Sau khi nói vài câu tiếng địa phương mà chúng tôi không hiểu, ông đưa máy cho Đại Hưng. Điện thoại của Lão Tống. Đại Hưng nghe thấy là Lão Tống, liền lập tức đổi sang vẻ mặt tươi cười. Sau vài câu đối thoại, Đại Hưng bàng hoàng đứng ngây ra tại chỗ, sau đó vội vàng tiến lại gần tôi, đỡ tôi ngồi xuống ghế. Ái chà, hóa ra là bạn của Dũng Thúc. Sao cậu không nói sớm chứ? Đây chẳng phải là quân mình đánh quân ta sao? Tôi là Quách Trường Hưng. Chúng ta kết bạn nhé. Tôi phẫn nộ vung chiếc ghế lên, đập trực tiếp vào đầu Đại Hưng. Đại Hưng bị đòn giáng cực mạnh này của tôi đập ngã lăn ra đất. Khi tôi đang định tiếp tục ra tay, một ánh mắt của Tiểu Văn khiến tôi lập tức bình tĩnh trở lại. Đám người Đại Hoa thấy đại ca bị đánh, năm gậy gộc định lao lên. Đừng động đậy, tối nay là lỗi của tôi. Có lỗi thì phải nhận, bị đánh thì phải đứng cho thẳng. Trận đòn này tôi sẽ ghi nhớ. Tiểu Văn chỉ thản nhiên liếc nhìn tôi một cái, rồi quay người đi về. Tôi biết khoảnh khắc này mình đã bốc đồng. Sự cung kính của Đại Hưng đối với tôi hoàn toàn là vì cái bóng của Dũng Thúc. Cú đập ghế này của tôi đã làm bay màu cơ hội vừa nắm được trong tay. Tôi đỡ Đại Hưng dậy, châm cho hắn một điếu thuốc. Mất mặt rồi, sau này chắc khó làm ăn lắm nhỉ? Khó làm là cái chắc. Đồn ra ngoài nhất định sẽ bị người trong giới cười chê. Thể diện một khi đã mất thì không dễ lấy lại đâu. Nhưng thể diện và mạng sống, cái nào quan trọng hơn? Đại Hưng tôi vẫn còn phân biệt được. Danh tiếng của Dũng Thúc tôi có biết, nên tôi hiểu hậu quả của việc đắc tội ông ấy. Tôi nợ cậu một ân tình. Khi nào có dịp cùng đến chỗ Dũng Thúc uống trà. Vì câu nói này của anh, người bạn này tôi kết giao chắc rồi. Anh em, đây là danh thiếp của tôi. Có việc gì cứ gọi cho tôi. Sau khi xin lỗi Lão Hải, tôi liền chạy đuổi theo Tiểu Văn. Sau khi Đại Hưng xin lỗi Lão Hải, bồi thường 600 tệ rồi dẫn đàn em rời đi. Biết sai ở đâu chưa? Tôi biết sai rồi. Hắn đến tìm tôi cầu hòa là nể mặt Dũng Thúc. Mỗi lời nói hành vi của tôi ở bên ngoài đều đại diện cho Dũng Thúc. Hành vi của tôi đúng là chó cậy gần nhà rồi. Chị Văn, tôi thật sự biết sai rồi. Trương Chí Thành, tôi không biết trước đây anh đã trải qua những gì khiến anh lúc nào cũng phải ở trong trạng thái phấn khích, muốn thượng đẳng hơn người khác. Nhưng anh nhớ cho kỹ, ở thôn Kim Quất, thậm chí là cả cái giang hồ này, với năng lực hiện tại của anh, ngay cả hạt cát cũng chẳng bằng. Thứ Dũng Thúc để mắt tới chính là cái đầu lạnh của anh và những mưu kế trong cuốn sách đó. Năng lực của anh không phải là cậy thế làm càn, vinh vào như một tên lông bông. Một câu nói của chị Văn lập tức làm cơn say của tôi tan biến. Tôi không thể phản bác, vì những gì cô ấy nói đều là sự thật. Hôm nay nếu không phải Dũng Thúc chống lưng cho tôi, có lẽ cuộc đời Trương Chí Thành này đã phải kết thúc ở tuổi này rồi. Điều thứ hai là anh phân tích chưa đủ về thế lực và cục diện địa phương. Đại Hưng là đại ca, không sai, nhưng hắn chỉ là con chó giữ cửa của Tống Thiên Tứ, chịu trách nhiệm giúp Tống Thiên Tứ trông coi vài tiệm máy chơi game. Một tháng hắn ít nhất cũng thu về 30 đến 50 nghìn tệ. Anh đập hắn một ghế là để hả giận. Nhưng nếu anh có thể diệt được một miếng thịt từ hắn, chia cho anh một cái xưởng, thì kiếm tiền và hả giận cái nào thơm hơn? Nghe Tiểu Văn nói xong, tôi thực sự như bừng tỉnh khỏi giấc mộng. Thì ra cô ấy đã tính toán kỹ nước đi này. Từ việc cô ấy muốn ra ngoài uống rượu cùng chúng tôi, đến việc báo cho Dũng Thúc chống lưng cho tôi, và thời điểm nào để Lão Hải ra mặt can thiệp, thậm chí là làm thế nào để lấy được một địa bàn từ tay Đại Hoa, cô ấy đều đã nghĩ tới cả rồi. Chỉ là không ngờ tất cả những kế hoạch này đều bị một cú đập ghế của tôi phá hỏng. Trải nghiệm của ngày hôm nay đã khiến một thiếu niên như tôi thực sự trưởng thành hơn. Thì ra đây chính là bố cục.